CEO 30 tuổi bị ép đi hẹn hò mù quáng, không ngờ người anh đang đợi lại là thư ký. Tuy nhiên, vị tổng tài mắc chứng cận gần đã không nhận ra đối phương, chỉ vì cô thư ký thay chiếc áo len đỏ ngàn năm không thay đổi, cởi cặp kính gọng đen, đến giày bệt cũng được thay thế bằng giày cao gót. Những thay đổi này khiến tổng tài lầm tưởng rằng hai người mới gặp nhau lần đầu. Anh ta thậm chí còn kéo ghế cho đối phương như một quý ông. Cô thư ký nghĩ rằng cô ấy thường phục vụ chủ tịch. Một ý tưởng táo bạo nảy ra trong đầu cô. Cô cũng muốn cảm nhận được sự đối xử dịu dàng của chủ tịch. Agusam rất vui được gặp bạn. Tôi là Veronica Park. Thì ra hôm nay sau khi tan sở, Jung Al hẹn hò cô sắp xếp cho Jomin X đi nhầm khách sạn. Tôi cũng đã yêu một người đàn ông khác. Bất lực, Jung Al chỉ có thể đích thân đến xin lỗi Jomin X. Cô không ngờ rằng tình trạng mù mặt của bên kia lại xảy ra. Anh ta nhầm cô với một cô gái giàu có đến hẹn hò mù quáng. Vậy ra Jung Al chỉ đơn giản là đã phạm sai để trả thù sự áp bức thường ngày của Jomin X đối với cô. Cô cố tình đánh rơi chiếc nĩa xuống đất và nhờ anh nhặt lên, vốn tưởng rằng anh sẽ trở mặt, không ngờ anh lại bảo người phục vụ mang cái mới. Jung Al đã không bỏ cuộc khi nhìn thấy điều này, cố tình nhúng tay vào nước sốt. Nhờ Jomin X giúp cô ấy lau sạch. Giây tiếp theo cô nhìn thấy anh quỳ một gối xuống lau cho cô. Cô không ngờ Jomin X lại là một quý ông như vậy. Điều này khiến tim cô đập loạn xạ. Cô nhanh chóng cắn một miếng bít tết để xoa dịu cơn sốc. Bất ngờ cô nếm thử bơ đậu phộng. Cô nhớ Jomin X bị dị ứng với bơ đậu phộng, thế là cô lập tức đứng dậy vỗ lưng anh. Cô vừa chụp ảnh miếng bít tết trong miệng anh ấy. Tại sao vậy? Bơ đậu phộng. Vấn đề Jomin X khác trong cơ thể Jung Al khiến cô ấy vô thức quan tâm đến Jomin X. Cô không nhớ rằng bây giờ mình là một cô gái giàu có. Jomin X sợ hãi trước hành động thân mật của cô. Lời nhắc nhở đáng xấu hổ đối với Jung Al vào tay cô. Jung Al đột nhiên tỏ vẻ khó chịu. Bạn là người không có máu và tế bào. Ngay cả vô thức cũng là nô lệ của anh ta. Làm sao tôi có thể bắt được nó bằng tay? Làm thế nào bạn có thể làm một việc như vậy với tư cách là con gái của một gia đình giàu có? Jung Al cuối cùng đã nhận ra vào lúc cô có cải trang đến đâu thì việc con xấu xí cũng không bao giờ có thể biến thành. Thế là cô quyết định kết thúc cuộc hành trình lọ lem này. Ai biết bí mật gần như sẽ bị lộ trong giây tiếp theo. Jomin X hỏi làm sao cô biết mình bị dị ứng với bơ đậu phộng. Cảm ơn sự thông minh của Jomin X, nói rằng thư ký của anh ấy đã nói với cô. Sau đó cô xách túi chuẩn bị rời đi. Không ngờ Jomin X nhất quyết đòi đợi tài xế cùng mình. Đầu của Jung Al gần như bốc khói. Cô chỉ nghĩ ra lý do tài xế đang đi nghỉ. Cô ấy cũng nói rằng anh ấy hơi no sau khi ăn. Cô muốn ra ngoài đi dạo để tiêu hóa nó. Vậy thì hãy cùng nhau đi nhé. Cái gì? Chỉ là tôi không thể tiêu hóa được nó. Điều đó thật tuyệt. Lần này cô thực sự đã tự bắn vào chân mình. Hóa ra anh chàng đẹp trai trước đây là một máy quét xác người. Tình cờ gặp người và sự việc đều có thể đã gặp qua là không quên được. Nhưng không may trước đó anh ta đã bị tấn công một lần, suy giảm chức năng nhận dạng khuôn mặt của não. Điều này khiến những khuôn mặt anh nhìn thấy giống như một bức tranh khảm. Ngay cả bản thân anh cũng không ngoại lệ, chỉ có thể nhìn rõ khuôn mặt của Jung Al. Anh tưởng đây là duyên phận giữa hai người. Không ngờ bác sĩ lại nói với Jomin X, lý do tại sao anh ấy lại như thế này là vì Jung Al quanh năm mặc áo len đỏ trước mặt và chưa bao giờ thay đổi kiểu tóc. Hình bóng cô đã in sâu vào tâm trí anh. Rất thất vọng với điều này. Anh không còn cách nào khác ngoài việc yêu cầu Jung Al tiếp tục làm việc như ai có thể ngờ hôm nay lại xảy ra sai lầm lớn như vậy. Sau khi hai người rời khỏi khách sạn, bước đi trên con đường hoa anh đào rơi. Bạn đang làm gì thế? Sẽ mất bao lâu? Bạn sẽ theo tôi về nhà chứ? Lúc này, trời đột nhiên bắt đầu mưa nhẹ. Tế bào bên B của Jung Al lại xuất hiện không đúng lúc, đã nhanh tay lấy ô che cho Jomin X. Điều này khiến Jomin X đang định dùng quần áo che mưa cho cô, cứng đờ tại chỗ. Làm sao bạn có thể chỉ che chắn cho tôi? Đưa nó cho tôi, đây là việc đàn ông làm. Jomin X đưa tay nhẹ nhàng vuốt ve những giọt mưa trên tóc cô. Nhìn thấy cảnh này, cô không khỏi nhớ lại quá khứ. Với tư cách là thư ký, cô mỗi khi trời mưa là cô sẽ cầm ô che ngay cho Jomin X. Nhưng anh chưa bao giờ để ý. Bạn đã bao giờ bị mắc mưa chưa? Sự thân mật thể xác khiến bầu không khí có phần mơ hồ. Jung Al không còn cách nào khác đành nhanh chóng thay đổi của bạn thế nào? Không phải anh vừa nói là anh cảm thấy không thoải mái sao? Có lẽ là do tôi chưa ăn trưa. Gần đây, mỗi lần tôi ăn tối, tôi đều tích trữ thức ăn. Jung Al ngay lập tức làm theo phương pháp của mẹ khi còn nhỏ, massage Jomin X. Quả nhiên chiêu này có chút tác dụng. Rất nhanh, Jomin X gợi lên. Anh ấy ngượng ngùng xin lỗi vì sự thua lỗ của mình. Nhưng Jung Al không bận tâm chút nào. Điều này khiến Jomin X không khỏi tò mò về cô gái trước mặt, bởi vì cô ấy hoàn toàn khác với cô gái giàu có mà mẹ cô anh nói. Cô ấy trông như thế nào? Jung Al sợ bị lộ, kéo tay Jomin X ra. Một chiếc taxi tình cờ đi ngang qua vào lúc này. Jomin X đề nghị đưa cô về nhà. Có lẽ không khí lúc này quá đẹp. Jung Al thực sự có chút không muốn rời đi. Jomin X rất vui được gặp bạn. Và xin lỗi. Nói xong cô nhanh chóng lên xe. Cô quên mất chiếc ô của mình vẫn còn trong tay người kia. Còn Jomin Ki nhìn chiếc taxi dần dần rời đi, khóe miệng anh vô thức cong lên thành một nụ cười, bắt đầu mong chờ cuộc gặp tiếp theo giữa hai người. Ngày hôm sau, Jung Al lo lắng đi xuống lầu công ty, chưa dám vào. Không thành vấn đề. Hãy coi nó như một giấc mơ ngọt ngào. Hãy quên nó đi. Jung Al điên cuồng đưa ra gợi ý tâm lý cho mình. Cảnh tượng này tình cờ bị Jomin X nhìn thấy, không thể không cười khúc khích. Anh bước tới chặn bước chân của Jung Al, mỉm cười hỏi nàng muốn quên điều gì.
Jung Al Hi chưa bao giờ sợ gặp Do Min Ik như hôm nay, thế là cô nhanh chóng kiếm cớ bỏ chạy. Anh vẫn chưa uống cà phê. Đã uống rồi. Giày da ở đâu chúng đã được đánh bóng. Jung Al Hi đột nhiên nói rằng đèn trong văn phòng bị hỏng. Cô ấy đang đi đến chỗ người bảo trì, không ngờ vừa nhấc chân lên đã bị Do Min Ik kéo lại. Giây tiếp theo, một khuôn mặt đẹp trai xuất hiện trước mặt cô. Do Min Ik đau khổ nói với Jung Al Hi, ngay cả khi cô ấy không thích nhìn thấy chính mình. Ngoài ra, yêu cầu Jung Al Hi đối mặt với chính mình trong giờ làm việc. Rốt cuộc bây giờ anh chỉ có thể nhìn rõ khuôn mặt của cô. Sự tiếp cận đột ngột của Do Min Ik khiến Jung Al Hi lo lắng. May mắn thay, một cuộc gọi đã đến và cứu cô. Bỏ lại chiếc khăn, một người đứng đó bất lực. Jung Al Hi chạy đến góc tường mới dám nghe điện thoại. Người gọi là Nika, người hẹn hò mù quáng của Do Min Ik. Người kia nói cô ấy đã có một đêm hoàn hảo. Hỏi Jung Al Hi xem cô ấy đã xử lý vấn đề tốt chưa. Lần này hình như mẹ hai bên đã hẹn trước. Nếu bạn không hề xuất hiện, mẹ cậu chắc giận lắm. Thật khó để sếp tôi nói với gia đình rằng ông ấy đã bị sa thải. Nika cũng không muốn mẹ cô biết cô không đi hẹn hò mù quáng. Vì vậy, tôi đã đồng ý với Jung Al Hi về nói rằng cô ấy là người hẹn hò mù quáng với Do Min Ik tối qua. Nhưng điều mà cả hai người họ không biết là mẹ của hai gia đình đã gặp nhau rồi và bắt đầu trao đổi thông tin với nhau. Đánh giá của Do Min Ik về Jung Al Hi là cô ấy rất tốt, nhưng đây là sự đánh giá. Mẹ của Nika bị sốc. Bà ấy không khỏi thắc mắc liệu mắt của Do Min Ik có bị mù hay không. Làm việc hôm nay, Do Min Ik chán nản nhìn thấy chiếc ô nhỏ màu vàng đặt cạnh bàn. Anh không thể không nghĩ đến cô gái mà anh tò mò. Thế là anh mở chiếc ô, nhớ lại đêm đó cùng Nika đi dưới mưa. Khuôn mặt vốn thẳng tắp vừa rồi bỗng nở một nụ cười ngọt ngào. Mong muốn được gặp Nika ngày càng mạnh mẽ hơn. Vì vậy anh đã gọi Jung Al Hi xin số điện thoại di động của cô Nika. Điều này khiến Jung Al Hi có chút hoảng. Tại sao anh muốn thông tin liên lạc của cô ấy? Chẳng phải có nghĩa là một khi chúng ta gặp nhau thì sẽ không bao giờ gặp lại nhau sao? Cô đang giận tôi phải không? Jung Al Hi chỉ không muốn giả làm Nika nữa, vẻ đẹp của đêm đó là đủ. Vì vậy, cô lấy cớ Nika để sử dụng 10 chiếc điện thoại di động cùng một lúc, thật khó để có được thông tin liên lạc. Nhưng Do Min Ik không muốn dễ dàng bỏ cuộc, yêu cầu cô ấy cho biết số điện thoại di động của văn phòng thư ký. Cô lo lắng Do Min Ik sẽ phát hiện ra sự thật. Cô không còn cách nào khác ngoài việc cho anh số điện thoại di động. Mới cách đây vài ngày, chị cô đi du học, số điện thoại di động cũ chưa được đăng ký. Những gì cô báo cáo là số điện thoại di động cũ của chị gái cô. Nghĩ rằng Do Min Ik chưa bao giờ gọi điện cho phụ nữ trước đây, nhưng cô sợ điều gì? Điện thoại sẽ đổ chuông vào giây tiếp theo. Cô chỉ có thể bắt chước giọng điệu của Nika để trả lời câu hỏi. Tên tôi là Veronica Park, bạn là ai? Tôi chỉ muốn hỏi tối nay bạn có thời gian không? Tôi muốn trả lại chiếc ô cho bạn. Cô từ chối mà không cần suy nghĩ. Cô không hề biết rằng Do Min Ik sẽ đến gặp cô trong giây tiếp theo. Cô sợ mình sẽ bị lộ, không dám nói một lời. Do Min Ik cho rằng đối phương không thích mình vì nói quá nhiều. Anh chỉ có thể nhanh chóng cho cô biết nơi để gặp. Jung Al Hi cũng nhân cơ hội cúp điện thoại. Vậy liệu Do Min Ik có thể nhìn thấy Jung Al Hi như mong muốn? Chuyện gì sẽ xảy ra giữa hai người họ? Theo dõi tôi, tập tiếp theo sẽ hấp dẫn hơn. CEO lén mặc quần dài màu đen của bà ngoại vào toilet, không ngờ anh lại bị cô lao công bắt ngay tại chỗ. Dì nhầm tưởng anh là kẻ biến thái. Cô nhặt cây lau nhà và đuổi chủ tịch ra ngoài. Kết quả, cảnh tượng này tình cờ bị đồng nghiệp tại nơi làm việc nhìn thấy. Bây giờ thật xấu hổ, chủ tịch nhanh chóng lấy chiếc hộp bên cạnh để chặn anh trai mình. Tôi hầu như không mỉm cười để chào các đồng nghiệp của mình. Bà cô nhân cơ hội đó bỏ chạy thật nhanh. May mắn thay, thư ký đã đến kịp lúc. Cô nhanh chóng cởi áo khoác và đứng sau lưng chủ tịch. Sau đó cô mới giải cứu chủ tịch trở lại văn phòng. Trụ sở chính, anh có biết gần đây anh cư xử rất kỳ lạ không? Các giám đốc đại diện sẽ sớm được bầu. Quay lại, cô xấu hổ nhắc nhở Do Min Ik. Nếu anh ấy thực sự hứng thú với quần như thế, đề nghị anh ấy mặc nó khi ở nhà, đừng làm những điều kỳ lạ trong công ty. Do Min Ik đột nhiên nổi giận. Đây không phải là một sở thích, nó là dành cho mục đích, không phải quần dài bình thường. Đây là những chiếc tất chật có thể làm tăng huyết áp. Nó có nghiêm trọng đến thế không? Quay lại. Thì ra Do Min Ik mắc chứng prosopagnosia nặng, nhưng đột nhiên anh có thể nhìn rõ khuôn mặt của mọi người vào một thời điểm nào đó. Bác sĩ điều trị của anh suy đoán rằng đó là sự phục hồi tạm thời do tăng huyết áp. Do Min Ik nhờ bác sĩ giúp anh tăng huyết áp. Bên kia không kê cho anh ta bất kỳ loại thuốc nào vì vấn đề an toàn. Thay vào đó, ông ấy đưa cho Do Min Ik một loạt dụng cụ có thể làm tăng huyết áp. Điều này bao gồm một chiếc quần áp lực y tế. Tuy nhiên, lý do khiến anh tuyệt vọng muốn hồi phục, đó là vì anh ấy đã yêu cô bạn hẹn hò mù quáng Nika của mình, nhưng vì bị mù mặt nên Do Min Ik không chắc chắn về Nika anh ấy thích. Trên thực tế, cô không còn cách nào khác ngoài việc để có thể có mặt ở đây ngày hôm nay. Nhìn rõ khuôn mặt của người hẹn hò khi anh đang hẹn hò, anh lo lắng đến mức chỉ có thể mặc chiếc quần dài màu đen này vào. Điều này đã dẫn đến cảnh tượng đáng xấu hổ vừa rồi. Do Min Ik đưa tay cởi chiếc quần dài của mình ra. Cô không biết rằng anh đã phải tốn rất nhiều công sức để mặc được. Làm sao để tháo nó ra bây giờ lại là một vấn đề khác. Cô nhìn anh chật vật, không thể không phàn nàn. Anh không thường xuyên cởi quần áo của mọi người sao? Tôi chỉ thấy phụ nữ mặc quần. Đồng ý. Cô không nói nên lời sau khi bị chỉ trích, nhưng cô thấy anh thực sự không có tay nghề, vẫn không thể khâu trực tiếp cho anh ấy xem. Bạn phải bắt đầu lăn nó ra từ thắt lưng, giống như bong chóc vậy. Nếu không, hãy để tôi giúp quay lại. Cô không được phép nhìn vào nó và cô không được chỉ cần nói với tôi ngay tại đó. Không ngờ anh lại tức giận. Lúc này cô nhìn thấy chiếc kéo trên bàn, bỗng nhiên một nguồn cảm hứng lóe lên. Cô đề nghị anh cắt bỏ quần dài của mình đi, mặc dù anh có bất đắc dĩ,
nhưng không có cách nào tốt hơn. Nhìn cô dần dần đến gần anh hơn, anh nhanh chóng che đi những phần xấu hổ bằng quần áo. Xin lỗi, tôi phải chạm vào bạn. Có chuyện gì vậy? Cô chịu đựng cơn đau ở ngón tay, có nghĩa là không có gì xảy ra, sau đó từ từ cắt dài ra. Sau đó, anh đưa cô về nhà. Anh còn chu đáo lấy băng cá nhân ra để băng bó cho cô. Bất ngờ tài xế phanh gấp, để anh đeo băng cá nhân một cách cong vẹo. Miếng dán bị hỏng. Không sao đâu, chỉ là một vết cắt nhẹ thôi. Sau đó tài xế nói rằng có điều gì đó không ổn với cả hai phải xuống xe và đi bộ. Nhưng trước khi họ về đến nhà, trời bắt đầu mưa. Cô chỉ muốn lấy ô ra. Cô bị anh kéo sang một bên để trú mưa. Trách nhiệm của thư ký. Để cô cởi áo khoác theo bản năng để che mưa cho sếp. Nhưng anh không còn dễ dàng chấp nhận như trước nữa. Sự gần gũi vật lý đột ngột, còn kèm theo tiếng mưa rơi. Bầu không khí không khỏi trở nên có chút mơ hồ. Ngay lúc đó một cảnh tượng kỳ diệu đã xảy ra. Anh thực sự đã nhìn rõ khuôn mặt của cô. Nhưng anh không hạnh phúc, bởi vì thời gian anh có thể nhìn rõ mặt người là có hạn. Bây giờ anh có thể nhìn rõ Dung G.A.L. Anh sợ sau này gặp Nika sẽ không nhìn rõ được. Dung G.A.L. khi nhìn mưa càng ngày càng nặng hạt, cô lo sếp sẽ bị cảm lạnh. Thế là cô đề nghị mua một chiếc ô. Đừng đi, hãy đứng như thế này một phút. Anh đã ở trong thế giới mù quá lâu. Vì vậy tôi rất trân trọng khoảnh khắc này. Hai người nhìn nhau, cả thế giới dường như đã dừng lại, chỉ có thể nghe thấy tiếng nhịp tim của chính mình đang tăng tốc. Lúc này, cô đột nhiên nhắc nhở anh, ngày hẹn sắp đến rồi. Anh vừa mới tỉnh táo lại. Xin lỗi, tôi không thể tiễn cô được. Dùng cái này để tránh mưa. Không, tôi sẽ chỉ đi bộ xung quanh mặc cái này. Sau khi cô nói xong, cô ấy bỏ đi trong mưa. Sau đó cô trốn vào trong góc, đáp lại tiếng gọi của anh. Hóa ra kể từ khi cô giả làm người hẹn hò mù quáng của Domin X, mỗi ngày giống như đi trên băng mỏng. Nhưng Domin X cũng xin cô số điện thoại di động của Nika để không tiết lộ danh tính. Cô ấy chỉ có thể nói cho Domin X số giả. Bằng cách này, cô có một danh tính kép. Ban ngày cô là thư ký của Domin X, buổi tối mang danh tính Nika hẹn hò với Domin X. Tôi xin lỗi, nếu có thể, hãy gặp nhau ở nơi khác. Bây giờ tôi có chuyện gì đó đang xảy ra, hẹn gặp lại sau. Tuy nhiên, khi cô nhìn thấy sự thay đổi địa điểm, đột nhiên có chút ngạc nhiên, vì địa điểm mới là nơi họ vừa trú mưa. Cô không nghĩ nhiều về điều đó, về nhà thay quần áo ngay. Chẳng mấy chốc đã đến lúc hai người hẹn nhau. Khi anh nhìn thấy Nika xuất hiện, cảm thấy hồi hộp và phấn khích. Anh ấy hoàn toàn mong đợi chính mình. Anh có thể nhìn thấy khuôn mặt của Nika rõ ràng như anh có thể nhìn thấy Dung G.A.L. Đã thấy nó. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Anh lập tức thất vọng. Có vẻ như lần này anh ấy vẫn chưa nhìn rõ người phụ nữ anh thích trông như thế nào. Nhưng anh không muốn từ bỏ. Anh kéo Nika đến bên mình, để cô ấy đứng ở vị trí tương tự như Dung G.A.L. Cố gắng tìm lại cảm giác trong ngày. Kết quả là một sự thất vọng lớn đối với anh ta. Xin lỗi, đây là một cuộc gặp hiếm hoi, tôi thật thô lỗ. Dung G.A.L. nói không thành vấn đề, bởi vì mục đích hôm nay cô đến là để chia tay với anh. Hóa ra Nika thật bị mẹ ép gả. Vì vậy cô đến tìm Dung G.A.L. yêu cầu cô ấy chia tay với Domin X nhanh chóng. Và Dung G.A.L. không muốn sống một cuộc sống ly kỳ như vậy nữa. Thế là cô đi thẳng vào chủ đề. Thực tế, Veronica Park đã có tình yêu mới. Vì vậy hãy chuyển điều này đến mẹ của anh. Chúng ta đã kết thúc. Dung G.A.L. bị kéo đi ngay khi cô chuẩn bị hỏi Nika về tình yêu mới của cô một cách ghen tị. Anh ấy là loại người như thế nào? Khi cô nhìn thấy điều này, cô ấy chỉ có thể nói rằng cô ấy tình yêu mới nào cũng tốt hơn Domin X. Nói xong, cô trực tiếp rời đi không để ý đến biểu tình của Domin X, nhưng cô vẫn không thể không muốn nhìn lại. Không ngờ, giây tiếp theo, anh nắm lấy cổ tay cô không thể quan tâm hơn đến sự hoảng loạn, lập tức che ô lên đầu anh. Hai người chung một chiếc ô. Bầu không khí lúc này cũng trở nên mơ hồ. Anh vẫn không nhịn được buông tay như vậy. Thật hiếm khi anh ấy yêu một cô gái, vì vậy anh ấy đã yêu cầu cô làm bạn gái của mình trong 12 giờ. Hãy cho mình một cơ hội cuối cùng để chiến đấu vì cô ấy. Nếu sau 12 tiếng mà cô ấy vẫn nhất quyết chia tay, rồi anh sẽ dễ dàng từ bỏ. Ánh mắt chân thành và giọng điệu cầu xin của Domin X. Cuối cùng, cô đã nhượng bộ. Đây là cách ngày cuối cùng bắt đầu. Hai người đi trên đường sau cơn mưa. Cô bất giác hất tóc. Nhưng Domin X đã phát hiện ra chiếc băng cứu thương trên tay. Loại băng cứu thương này không phổ biến, hoàn toàn giống nhau, quá nhiều. Điều này rất phổ biến gần đây. Domin X vẫn không chịu buông tay vì hai ngón tay bị thương. Vị trí chính xác giống như thư ký. Thấy vậy, cô chỉ có thể dùng thủ đoạn đút thẳng tay vào túi anh ấy. Trong lòng Domin X chợt vui mừng. Anh ngay lập tức quên mất thư ký. Cô thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng tận dụng cơ hội để thay đổi chủ đề, hỏi Domin X phải làm gì tiếp theo. Domin X nghĩ rằng họ không thể đi bộ suốt đêm, thế là anh gọi tài xế tới. Cô lo lắng tài xế sẽ nhận ra cô, nhanh chóng trốn trong vòng tay của Domin X. Tôi muốn sống một thế giới của hai người với em. Không. Thật hiếm khi Domin X thấy cô ấy chủ động như vậy, thế là anh gọi tài xế ngay. Đừng để anh ấy đến. Bằng cách này, cô lại giải quyết được khủng hoảng. Thời gian lặng lẽ trôi qua, cả hai cũng mở ra cuộc chia ly cuối cùng. Cô giống như cô bé lọ lem. Đến nửa đêm, nó sẽ trở lại hình dáng ban đầu.
Trong lòng cô có quá nhiều sự miễn cưỡng, vì vậy cô hỏi Do-min X liệu anh ấy có muốn làm điều gì đặc biệt không. Cô ấy sẽ cố gắng hết sức để làm hài lòng đối phương. Tốt nhất là đừng nghe. Tôi muốn nghe hôn. Trước khi căn bệnh này được chữa khỏi, tôi sẽ không gặp lại người phụ nữ nào nữa. Tôi sẽ không bao giờ yêu ai khác nữa. Vậy em sẽ là người phụ nữ cuối cùng anh thích. Cuối cùng Do-min X lại lựa chọn tỏ tình lần nữa. Cô nhất thời không biết trả lời thế nào. Do-min X thấy cô như vậy do dự, anh cũng nghĩ cô ấy chắc chắn sẽ không đồng ý. Anh đưa tay ra nhìn thời gian. Trước khi anh kịp nhận ra thì 12 giờ đã đến. Anh đứng dậy và rời đi như đã thỏa thuận. Vậy thì hôn đi. Dù cô biết rằng đây là một quyết định sai lầm, nhưng không thể phủ nhận. Trong quá trình làm quen với Do-min X trong vai Nika, cô ấy đã thích anh ấy rồi. Cô thích đến mức có thể bỏ qua mặc cảm tội lỗi trong lòng. Xuống xa hơn một chút,